Ngày 13 tháng 7 năm 2022 thêm 1001 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 13 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết có 1001 ca COVID-19 mới, tăng 128 ca so với hôm qua. Số khỏi bệnh tăng gấp 5 lần, trong ngày không có F0 tử vong. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.757.257 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 112 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.538 ca nhiễm. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày: 5.083 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi: 9.785.255 ca thở oxy qua mặt nạ, 19 ca thở oxy dòng cao SFNC, 3 ca thở máy không xâm lấn, 2 ca thở máy xâm lấn, 0 ca ECMO. 0 ca từ 17 giờ 30 ngày 12 tháng 7 đến 17 giờ 30 ngày 13 tháng 7 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua: 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.090 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN. Trong ngày 12 tháng 7 có 366.938 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 236.478.147 liều, trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 208.122.419 liều, mũi 1 là 71.291.239 liều, mũi 2 là 68.813.593 liều, mũi 3 vaccine Abdala là 1.511.880 liều, mũi bổ sung là 14.145.741 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 46.553.591 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 5.806.375 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 18.920.577 liều, mũi 1 là 9.008.036 liều, mũi 2 là 8.664.292 liều. Mũi nhắc lại lần 1 là 1.248.249 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi là 9.435.151 liều, mũi 1 là 6.594.496 liều, mũi 2 là 2.840.655 liều. Trên thế giới, cả thế giới có 563.115.258 ca nhiễm, trong đó 535.610,557 ca khỏi bệnh, 6.377.055 ca tử vong và 21.127,646 ca đang điều trị, 38.520 ca diễn biến nặng. Trong ngày, số ca nhiễm của thế giới tăng 1.249.256 ca, tử vong tăng 2.095 ca. Châu Âu tăng 627.477 ca, Bắc Mỹ tăng 253.255 ca, Nam Mỹ tăng 81.727 ca, châu Á tăng 203.407 ca. Châu Phi tăng 25.460 ca, châu Đại Dương tăng 57.930 ca. Tại Đông Nam Á, trong ngày ghi nhận 15.486 ca, trong đó Indonesia tăng 3.361 ca, Malaysia tăng 2.345 ca, Thái Lan tăng 2.391 ca. Philippines tăng 1.359 ca, Singapore tăng 5.979 ca, Myanmar tăng 9 ca, Lào tăng 15 ca, Campuchia tăng 16 ca, Đông Timor tăng 11 ca.